Mình thật sự quá bất ngờ với quả sale chạm đáy lần này của Elite Food, và đây là em Minky 75 với mức giá sale phải gọi là quá ảo. Với các thông số cũng như về chất lượng thì anh em cậu đã biết rồi, best choice trong phân khúc luôn. Và video này chỉ có sau Tết, nếu anh em muốn mình review chi tiết hơn thì hẹn anh em vào clip sau nhé.